chào tất cả các bạn chị quay lại với Nắng Gió Tây Nguyên TV nhé. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các bạn chị ơi. Thì các bạn chị mở đầu video ngày hôm nay thì các bạn chị có nghe tiếng gì không? Đây là ra ngoài thiên nhiên để có được những tiếng như thế này, cực kỳ là thư giãn đầu óc luôn. Tiếng chim hót này, tiếng các loại con vật nó kêu. Đấy, đây là không phải là rừng nhé, nhưng mà nó ở vườn cà phê và nó thu hút được rất nhiều loại chim chóc đến và hót. Đấy, nghe đã chưa? Thì hôm nay ra vườn thì cũng có một cái điều nhỏ nhỏ này muốn chia sẻ đến các anh chị, và rất mong sự đóng góp ý kiến của tất cả các anh chị nhé. Thì để như cái vườn các anh chị cũng thấy, quan sát cái vườn của em đây, cỏ để rất nhiều. Đấy, từ hôm trước giờ là em sẩy thì cứ phất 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 ở trên, mà bây giờ lại lên lại tốt lù lại rồi. Và hồi trước thì nó có thưa hơn, nhưng bây giờ thì hầu hết là nó đã kín cái gốc rồi, các cái gốc của sầu riêng rồi. Chỉ trừ trong gốc vừa rồi mình phát kỳ hơn thì hắn bắt đầu là hắn lại lú lú lên thưa hơn. Còn phía ngoài thì nó dày đặc một lớp như này. Riêng cái lớp cỏ này về mùa khô á, mà để được một thảm cỏ như này thì quá tuyệt vời luôn các anh chị. Nó giữ được cái độ ẩm cho đất xung quanh. Khi cái tán, đây là cái phần này, chỗ này là cái tán rễ nó đã bò ra tới đây rồi, thì từ cái tán này bắt đầu rễ nó ăn dần dần ra, thì nó gặp cái cỏ ngoài này, và cỏ ngoài này thì nó có bộ rễ nó ăn sâu xuống dưới đất và nó làm cho đất tơi xốp. Và nó cái rễ nó sẽ đưa không khí ở phía trên theo cái đường rễ đó nó đi xuống, và nó không khí oxy nó hút nó xuống, thì rễ sầu riêng nó mò ra nó ăn, thì nó gặp được cái khí, nó thở, nó trao đổi được chất, thì nó sẽ, cây sầu riêng nó sẽ rễ nó mạnh khỏe, thì cây sầu riêng trên nó sẽ khỏe nhá. Đấy, vấn đề về cái cỏ thì các bác chỉ làm theo Thuận Thiên thì người ta cũng để cỏ này, mà không chỉ bên Thuận Thiên, bên các cái kỹ sư. Nếu các chị tham khảo trên mạng xã hội thì có rất nhiều kỹ sư, nhưng mà có nhiều kỹ sư thì họ vẫn cứ khuyến cáo là để cỏ để cho giữ độ ẩm cho đất, làm cho đất tơi xốp. Đây, nhưng ngày hôm nay thì em cũng chia sẻ với anh chị cùng nắm bắt ở đây trong cái khu vườn này. Hiện tại là em chưa bung nhá, chuẩn bị tới đây cho nó đi xong một cưa đọt này, nó già nó lụa xong thì em sẽ xách mấy bung ra mà bung xung quanh, xới xung quanh bồn sầu riêng cho nó, để cho nó xốp đất. Thì cái đây các anh chị nhìn này, đấy, cái giun nó đang đùn ở dưới này, những cái cục phân giun nó lên này, và đất nó nứt như này. Đấy, đất nó cứ nứt rạn rạn như này là giun nó đang đùn ở dưới nha các anh chị, giun nó đang đùn dưới. Thì vừa rồi mình có xử lý cái thuốc xử lý tinh trùng đó, thì khả năng là nó vẫn sẽ ảnh hưởng đến cái kết cấu của cái đất, và những vi sinh vật ở dưới cái đất này, nhất là giun nó sẽ ảnh hưởng nhá. Nhưng mà nó vẫn phát triển này. Đấy, các anh chị nhìn thấy nó đùn không? Này, những cục phân giun nó đùn lên này. Đấy, đây bên này thế này. Đất cảm giác là đất nó được tơi xốp nhá, được nhờ cái bộ rễ của đấy giun, nó cái đùn này là tự động nó cải tạo đất cho mình luôn. Và vừa rồi em cũng có bỏ qua được một cây, được một bao chấu đen. Thì một bao chấu đen bây giờ nó còn một số sót lại như này thôi, đây một số sót lại như này, còn là hầu hết thì nó đã tan, nó ngấm đầu hết rồi. Đấy, như một bao của chấu đen chưa xi nhê thì với được một cây sầu riêng cả. Thì bây giờ mình sẽ kiểm tra có cái phần chỗ đất có chấu đen này, cái rễ sầu riêng nó có ăn lên đây không nhé. Nhưng nếu mà bỏ một lớp dày á, thì thấy trong kia người ta bỏ thì thấy sầu riêng nó rễ nó ăn lên các anh chị, rễ ăn lên chỗ trắng luôn. Còn hiện tại bây giờ thì mình bơi ra thì chưa thấy này, tại vì các em mới bỏ đấy, giun mới đầu lên mới ngóc lên là tụt xuống rồi. Nhưng mà thấy giun là nhiều nhá, nhiều khi góp phần cải tạo đất cho tới xốp, thì giun nó phát triển, vi sinh vật nó phát triển, thì nó sẽ cơ cấu rễ nó sẽ dần dần ăn lên. Tại vì trước đây là trồng cái gốc sâu á chị, đó cái gồ rễ nó trồng sâu quá, lút cái mắt ghép luôn. Bây giờ cái mắt ghép nằm sâu dưới, nên là cái bộ rễ nó ăn sâu dưới, nhiều khi là nó chưa ăn lên tới đây được. Hiện tại là chưa thấy cái rễ sầu riêng nó ăn lên đây nhá. Đấy, chưa? Một vạt nên là mình chưa thấy này. Nhưng mà cái chấu này á, vừa rồi em lấy cái độ pH em đo, từ cái đồng hồ đo pH, thì cái chấu mà bỏ những cái sầu riêng con đó, mà bỏ một lớp dày là độ pH nó tụt nhá. Còn cái độ tơi xốp thì mình chưa nói đến, nhưng mà cái độ pH là nó đã bị tụt độ pH xuống. Còn những chỗ nào mà có cỏ mà không có cái lớp chấu đen dày á, là độ pH nó vẫn tăng, nó vẫn cao, trên cái mức là 5.7 đến 6.5, 6 chấm trở lên là ok rồi, 6 chấm trở lên là cái sầu riêng nó phát triển tốt rồi. Nên là vừa rồi cũng có một số bạn là hỏi chỗ nhà em có bán cái đồng hồ đó là pH không, nhưng mà em chỉ bán trên
phần tít tóp thôi, chứ còn ở nhà không bán. Đây những phần phân giun này các anh chị, thấy chưa? Nó ăn và nó ỉa ra những cái phân của nó đóng thành cục như này. Thì trong cái hàm lượng phân giun này người ta bảo là cái hàm chất dinh dưỡng của nó rất cao nhá. Đồng thời với kết hợp những cái thảm cỏ như này, khi mình phát ra nữa thì nó thành một cái chất hữu cơ tơi xốp cho đất. Bây giờ thì em sẽ đi lại cái chỗ sầu riêng, em bỏ một lớp dày thì xem coi cái rễ nó có ăn lên không nhé. Thì moi một cây lớn thì chưa thấy cái sầu riêng đâu cả. Đây là cây sầu riêng 1-2 năm tuổi này, này giun này. Đây, các bác chỉ thấy giun không? Đấy, giun nó đang đùn ở dưới đất lên đó. Nó đè cái chỗ có thảm chấu đen này là nó đất ẩm nhá. Đấy, bây giờ mình sẽ moi xuống sâu thêm xí coi có rễ sầu riêng ở đây không. Đây là cái hồi trồng sâu là nó có một cái giun này. Trồng sâu là nó có cái hại cho nó là cái bộ rễ nó sâu quá, khi mình làm bông làm đồ là nó khó nhé. Làm bông làm trái nó khó. Đây, đi vô chỗ cái sầu riêng tơ này xem coi tình hình nó thế nào. Đấy, tan gần hết rồi. Chỗ nào bỏ dày thì thấy đang còn lại, còn những chỗ nào mà bỏ thưa là hết rồi. Này, cây này cùng lứa với cây dê ăn ở ngoài kia các anh chị. Nhưng mà sau khi mình đã phục hồi chăm sóc nó thì bên nó đã trở lại cái tán nó rậm rạp đẹp tán rồi. Cây này thì chia tán tương đối là ổn. Đấy, bây giờ thì mình sẽ test thử cái chỗ gốc của thằng này vừa rồi bỏ nhiều này. Cây lớn thì bỏ có nửa bao thôi, nhưng mà cây nhỏ có bỏ nửa bao thôi. Nhưng mà nó bỏ diện tích nó phủ ngắn á, là nhìn thấy nó nhiều chứ, nó dày một lớp. Còn cái thằng lớn là bỏ rải đều ra nên là một bao chẳng thấm bó gì. Đây là những cục phân giun này, các bạn chỉ thấy không? Đấy, nó đùn lên như ổ mối luôn. Thấy chưa? Đây. Đấy, đây là những cục phân hữu cơ này. Hữu cơ mình tác dụng của việc đề cỏ và bón phân vi sinh, phân nở các cái chân chất như phân vừa rồi em tưới là phân siêu trường cây thì nó dạng phân khoáng, nó ít ảnh hưởng đến cái bộ rễ ở dưới này, ảnh hưởng đất đến giun sán nó sẽ phát triển. Nhưng mà mình vẫn đang sử dụng những cái thuốc hóa học mình xịt để trên thì nhiều khi là nó trôi xuống, nó vẫn ảnh hưởng đến cái hệ sinh thái đất của nó dưới, nhưng mà nó vẫn phát triển này. Thấy chưa? Những cục phân giun nhìn ấy. Đây là những cái thành phần ở trong cái ruột giun nó thải ra, và nó có một cái độ kết dính giống như gọi là cải tạo đất. Bây giờ thì sẽ bới ra xem cái rễ sầu riêng, tình hình rễ sầu riêng nó sẽ như thế nào, nó có phát triển ra hay không. Đấy, sâu chưa? Ở dưới cái tầng đất là đất hột nha các anh chị, nó cực kỳ là tơi xốp, nó mềm luôn. Đấy, tay mình bơi là được như này là đây là chưa bung đâu nhá. Là cái số trồng sau này, cái cổ ghép thế nằm đây xuống dưới đây là cái tầm 30 phân này vẫn trồng cản hơn những cái sầu riêng lớn. Sầu riêng lớn hồi trước kia là trồng quá sâu luôn. Đó, thế mà bây giờ vẫn chưa thấy rễ đâu này. Cây ở trên vẫn phát triển nhá. Đây có một số rễ này. Đấy, có một số rễ này. Đó, rễ nó cũng có số này bắt đầu chuyển sang già hơi già rồi. Mình sang cái chỗ khác thì coi. Lúc nào mà rễ mà nó bám lên đây nó ăn một lớp dày luôn thì lúc đó là rễ cây nó cực kỳ nhanh phát triển nhé. Đấy, hiện tại là chưa thấy rễ mấy đâu, chắc kiểu hay là mình mới bỏ các chị, mình mới bỏ nên là cái rễ nó chưa ăn lên tới nơi. Đây có rễ này. Đấy, các bạn chị thấy rễ không? Đây, rễ từ trong này. Đấy, trong này nó trắng thấy không? Nó trắng này, nó nằm một đùi, nó bám nó chưa ra hết nhá, bắt đầu bây giờ nó mới ăn lên này. Đấy, một số rễ là cái đầu rễ trắng như thế này, nó mà ra trắng như thế này là nó sẽ nhanh phát triển hơn. Nhưng mà hiện tại là cái bộ rễ nó vẫn đang còn thấy ít rễ nhá. Sâu vào trong có thêm tình hình như nào. Đây trong là nhiều rễ hơn này. Đấy, bắt đầu nó cắm đầu lên này, các chị thấy không? Đấy, nó cắm dựng đứng lên này là bộ rễ gần cổ, nó ăn mặn hơn. Còn nó ra xa tán nó chưa ấy này, một số lên nó gãy này. Đây. Đấy.
rễ cũng nhiều nhá. Thấy chưa? Một số chuyển sang màu vàng vàng rồi. Nó càng màu trắng thì nó càng cây nó càng nhanh phát triển. Nhưng mà hiện tại thấy bộ rễ vẫn đang kém nhá. Đấy, phủ lớp sơ sơ, nói chung thưa thưa ra thôi. Nếu kín quá đổ pH cây nó mà đấy. Này, đọt ở trên nó vẫn đang đi này. Đó, đọt đi như này là cây nó sẽ phát triển mạnh bộ rễ dưới. Nhưng mà hiện tại mình không hiểu là chắc cũng có trồng sâu quá hay sao mà cái bộ rễ của nó rễ vẫn ăn chưa ăn được lên sâu là được nhá. Đây bây giờ mình vô cái sầu riêng con này trong này thử coi nào. Đấy, vừa đầu để cái chồi lên này, đẹp chưa? Để ăn cái ké tầm thấp thấp cửa vài cặp cành lá cà phê để che phủ cho được, để cho nó che đất. Đấy, vô thử cái cây sầu riêng tơ bên trong này. Xem cái tình hình như thế nào. Này, cái chỗ này là vừa rồi là em moi ra để đo pH, độ pH của đất cho nó các chị này. Cái cây này vừa rồi đo là độ pH đất nó hơi thấp nhá, do nó kín quá một lớp chấu này, nó kín nên là thấp. Bây giờ chùn nó lại tiếp tục nó đùn những cục phân giun của nó này, đấy, đùn những cục phân giun này dưới lên tiếp. Bây giờ chỗ này mình moi rồi, mình moi chỗ khác xem coi cái chỗ khác thế nào. Này, một lớp cỏ này, đấy. Bây giờ moi ra thử. Đây, chỉ còn quan sát cái rễ này, ấy chùn này, nhiều chưa? Chùn này, đó, một lớp chùn luôn, thấy chưa? Chùn nó moi lên, đó, nó cải tạo đất trên này. Đây, bộ rễ còn sầu riêng đây, thấy chưa? Đây, một số rễ là trắng này, đấy, này, nó ăn ra tốt ngoài này rồi. Đây. Đấy, mình cũng moi ra luôn cho nó ra ngoài bớt đi, cho nó có độ pH nó xuống, cây nó phát triển nha. Đấy, thì cái chòm này có rễ nhiều này, đấy, giun thì đi đầy luôn. Đấy, được mấy cái rễ này cũng chưa thấy rễ nhiều lắm. Nào, cái phần giun rễ này thôi, rồi, lấp phủ lại sơ cho nó. Mà cây này thì cũng đã đi xong một cây đọt rồi nhá, này. Đó, đi hết một cây đọt rồi. Nó yếu quá là nó gục xuống luôn, sau này nó sẽ cứng cáp, nó lại ngựa lên. Cái nào gục thì mình sẽ sau lôi lên nhá. Nhưng mà rễ vẫn đang thấy ít, chưa thấy rễ nhiều lắm. Bộ lá thì nó xanh trái thì vẫn đang còn chưa cắt được. Đấy, còn một ít nữa mà thương lái họ vẫn chưa cắt luôn. Này, cái bộ lá này nó mới ra, nó nhìn nó vàng vàng, nó xấu xấu này thôi. Nhưng mà thời gian bắt đầu là nó bắt đầu vô lùa và nó ngấm phân vô nữa thì nó sẽ trở lên xanh và bóng lá cực kỳ đẹp luôn. Này, cái trên này trước cũng có cái tiêu nằm đây, và cái tán chỗ này nó cũng lép này. Sau đợt này mình chắc khả năng là mình sẽ kéo cành này cho nó sang đây. Rồi, hai cái cành này đang trồng chéo lên nhau này, là mình cũng tiến hành sẽ kéo bớt một cành sang đây để cho nó phủ bớt cái tán bên này nhá. Đấy. Thì vừa rồi có cái anh đến quán nước, ăn ngồi uống nước và nói nhà thì chỉ có được 8 cây, mà năm vừa rồi đây cũng được 60 triệu hay 60 mấy triệu mấy chị, mà cỏ là để tốt ngang đầu gối, là vừa rồi mới phát xong thôi. Là bón phân thì phân vi sinh này, vẫn sử dụng phân thuốc xịt trên cây nhưng mà thỉnh thoảng nhé, còn ở dưới là để thảm cỏ dày luôn. Và ra ngoài mua cái loại dạng như lên men hoặc là vi khuẩn đấy, vi khuẩn cấy cho vi khuẩn có ích kêu anh chị, thì xịt vào một lớp
xung quanh cái cây cái gốc sầu riêng luôn, có cái thảm cỏ và cái vi sinh nó cải tạo đất, nó lên vi khuẩn, những vi khuẩn có ích, nó cải tạo đất và đất tơi xốp luôn. Mà bảo là có nhiều cái sầu riêng nó nằm gần sát đất nhưng vẫn không bị nấm. Vừa rồi cắt ra của nhà đó thì cũng không bị sượng luôn, không bị sượng nhá, không bị nấm, mà trái thì màu đẹp. Thì bạn nó bảo là làm theo kiểu giống như này, cái đề cỏ này, làm theo kiểu sinh học á, nên là nó đỡ ảnh hưởng đến cái môi trường sống của vi khuẩn vi khuẩn đất, nó đỡ ảnh hưởng đến cái cây, đỡ xì mù và đỡ ảnh hưởng đến sức khỏe luôn. Thì như Thần Thiên họ làm thì cũng thế nha các anh chị. Còn như mình đây hiện tại bây giờ đang làm là vừa kết hợp cả hai, nên là có một số vẫn đang ảnh hưởng sức khỏe. Đấy, em cũng mong muốn để cho nó làm sao mà nó bớt được, hạn chế từng nào cái phần phân hóa học này, rồi thuốc bảo vệ thực vật để ảnh hưởng đến cây này, ảnh hưởng đến môi trường đất và ảnh hưởng đến cơ thể của người trực tiếp chăm sóc trên khu vườn sầu riêng. Đấy, nếu mà thành công thì mình sẽ hướng đến cái phần đó để cho nó đỡ ảnh hưởng nhá. Nhưng mà hiện tại bây giờ vẫn đang sử dụng nha anh chị, đọt vẫn đi và vẫn phải sử dụng cái hóa chất để bảo vệ, mình vẫn chưa ấy được. Nên vừa rồi là cũng đi cắt cái dâm bụt, cái bông dạ quỳ đấy về để ủ, và sau đó sẽ bỏ ớt vào thí điểm để mình xịt kèm theo với thuốc bảo vệ thực vật để cho nó hạn chế bớt và đỡ độc hại bớt. Thì đang thử, và vừa rồi bỏ thì ủ lâu nay này, các bạn chỉ thấy không, nó lên men này, lên một lớp nấm luôn. Ở dưới này thì thúi bét rồi nhá, nghe mùi hôi nồng hắc luôn nhá. Này, bây giờ những cái lá, những cái cây rồi bây giờ nó bét hết rồi. Bây giờ cho ủ thôi, thời gian nữa cho nó nục cái này ra, xong cho mình sẽ tiến hành mình vắt nước nhé. Này, vắt nước ra. Đấy, vắt nước ra và lấy những cái bã này bỏ ra ngoài để cho nó rục đã. Cái này thì bỏ trong cây sầu riêng con cũng được, để cho nó thành một cái chất hữu cơ cũng được. Đấy, mình lấy những cái chân nước này xong thì tiến hành sẽ tiếp tục ngâm ớt vào nhá, bỏ ớt cay, mua ớt cay về bắt đầu là bỏ chung vào đây để ngâm cho nó ra cái chất cay nữa. Là hai cái, một bên là đắng này, hôi này, hắc này, rồi cộng thêm cay nồng để cho nó xử lý thử coi xem mấy cái con kia có xua đuổi được nó không. Nếu xua đuổi được thì mình sau là mình sẽ tiến hành ủ nhiều, còn nếu không thì mình thí điểm nhá, để cho biết nhá. Đấy, các anh chị cũng chia sẻ luôn cho các anh chị, cái thùng này ủ lâu nay rồi và nó cũng đã nở ra và đặc quèo rồi. Đó. Hôi lắm, mở ra hôi thúi cực kỳ luôn, đồng thời nó có vị nồng đắng các anh chị. Đấy, dù nó ăn tút ra ngoài này luôn, nó nổi này, nó cục rất nhiều luôn. Đây, nhờ có cỏ mà giun nó mới phát triển nhiều nhá. Đây các anh chị cùng lên phía trên này xem cái vườn của nhà ông già em trên này thì thường xuyên phát cỏ hơn, mà cái cỏ trong bồn thì lúc nào cũng phát chặt. Đấy, phát chặt thì xem cái đất như thế nào, nó vẫn có giun nhưng mà nó ít giun hơn nhá. Này, vẫn có này, vẫn có giun này nhưng mà ít. Đấy, vẫn có ít, nhưng có chỉ đất một cái lớp sạch bong như này. Đấy, một lớp sạch bong như này thì cái lượng chùn nó phát triển nó vẫn kém hơn, tại vì khi nắng rọi trực tiếp vào đất khô thì chùn nó ít hoạt động hơn những chỗ mà cỏ, nó có thảm cỏ, đất ẩm, đất ướt nhá. Nên là cái bồn nhìn nó vẫn kiểu là giống kiểu là như chai đất hơn. Đấy, ít cái thảm cỏ này, này chưa. Đấy, các chị cũng quan sát thấy không, phía ngoài này cũng không có phân giun mấy nữa nhá, đất khô. Ngoài nhất là những chỗ ngoài này nắng nó rọi trực tiếp vào đây nó khô nữa, mà mất đi cái thảm cỏ đi nữa là giun nó sẽ không ăn đây. Đấy, nó không chui vào đây, nó phát triển như chỗ khác. Đây, như cây này là dưới của em bể cỏ này, ở trong em vẫn phát nhưng mà nó vẫn lác đác lên, nhưng mà các bác chị nhìn thấy không, cái lượng đất hai chỗ là khác hẳn nhau nhá. Đó, đất nhìn nó lồi lõm, nó cục đầy luôn. Đấy, lồi lõm cục đầy luôn nhá. Thấy chưa? Đấy, hai hệ sinh thái khác nhau. Một bên là có một lớp cỏ này, ra tút ra ngoài tán lá mà nó vẫn đùn này nhá. Đấy, này, cục ra ngoài lên luôn. Này, ở phía ngoài tán nhá. Đây là mép cỏ này. Đấy, mép cỏ một lớp cỏ chai dày này. Bên trong này những con giun ăn nó đùn lên này. Và phía ngoài này cũng thế.
Phía ngoài này là dưới lớp thảm cỏ này này, đấy là dưới lớp thảm cỏ này chùn nó ăn này, nó ỉa ra từng những cục phân giun cứng, chưa? Từng cục như này, đấy này, lỗ phân giun luôn này. Nó không chỉ tơi xốp ở phía mặt ngoài, mặt trong gốc, mà nó còn ra tút ở phía ngoài tan lá luôn. Nên là cái độ tơi xốp đất của mình nó thông thoáng, nó được hưởng được nhiều lượng oxy hơn, dinh dưỡng hơn, vì lượng của giun nó ăn, nó thải ra nhiều hơn. Đấy, ăn đất, nó ăn cỏ, ăn đồ lung tung nó thải ra. Yeah. Đấy, một lớp thảm nứt này. Đấy, bên này cũng thế này, này từng ủ thấy không? Đấy, từng ủ này, này một số phân mới này, đấy, một số phân giun mới này, nó mềm xèo luôn. Đấy, cái nó ra trước là nó khô rồi. Bên trong, từ trong gốc nhé, từ trong gốc này lại đều ra ngoài luôn, ra tút ngoài tán lá, ngoài đầu đọt luôn, thấy chưa? Đây là mới để một lớp cỏ sơ sơ ở trong bồn đấy, còn chưa có là thêm, là ví dụ mình bỏ tăng cường phân đỡ nhiều này, phân bò nữa, rồi đợt tới này sẽ bỏ thêm vi sinh, siêu trường cây này, các cái vi lượng khoáng ấy, nó còn ăn giun, nó còn ăn và nó còn phát triển mạnh hơn nữa. Còn bên ngoài thảm cỏ này, một lớp dày. Nhiều các bác anh chị vô trong cái vườn này nhìn mới bắt đầu đập mắt vào, nhìn cái bước vào trong cổng vào là nhìn thêm vặt cỏ này, tốt lụ, tiêu rồi cây rồi này cây kia, nhìn lụm thụm trong khu vườn hết. Nhìn nó kiểu là nó không có một cái hệ thống là riêng biệt, là sầu riêng. Nên là nhiều quá chỉ nhìn vô phát là nhìn thấy choáng ngợp, bảo cái vườn gì mà trồng lung tung lang tang trong này hết đấy. Nhưng mà đi sâu vào thì mới biết được. Nhiều khi mình nhìn sâu bộ bên ngoài mình đánh giá là cũng không chuẩn nhá. Và mỗi người thì nó có một cái phương án và cách làm riêng khác nhau. Người thì làm theo kiểu hướng về cái nông nghiệp sạch, rồi hướng đến cái nền hữu cơ, nó tận dụng những cái hữu cơ có sẵn ở những cái khu vườn của mình, ngay là những cái lớp cỏ như này, lớp cỏ chai như thế kia. Hồi trước kia những cái cỏ chai là người ta đóng bao và đi chôn, đi vất không được nhá, nó lây, nó lan khắp cà phê là sậy mệt. Nhưng bây giờ làm sầu riêng này cho nó bò thoải mái. Đấy, một lớp cỏ chai là một lớp hữu cơ và một lớp giữ nhiệt, giữ đất ẩm cực kỳ tốt. Còn cây này các anh chị cũng quan sát là đọt này đã đi và bắt đầu là mở ra hết rồi, gần xong một cây đọt rồi. Đấy, để cho nó lùa một cái nó già nữa là em sẽ tiến hành là xách máy ra em bung nhé, bung hết một vòng cho nó xốp bên ngoài thôi. Nói chung là bung đừng có sát, từ bắt đầu mép tán lá trở ra đây một xíu thôi, để cho nó xốp, để rễ sau rễ mới nó mò ra, nó ăn phân dinh dưỡng thôi. Còn bên trong gốc mình đừng có bung, mình bung kỹ quá, nhiều quá là lúc nó chết cả rễ trong, đứt cả rễ ngoài, nó là cây nó trở lên vàng héo úa, nó là cũng chết dở. Mình làm có chừng thôi và chừng mực thôi, chứ mình đừng có lạm dụng quá mà mình bưng sới hết toàn bộ cái gốc sầu riêng là nó sẽ bị tổn thương, mà tổn thương nhiều khi nó còn bị bệnh vàng rễ ở dưới, nó ảnh hưởng đến cả phần cây trên nữa nhé. Đấy, những cái cây tơ này thế này, thấy không? Đấy, phân giun nó đùn ra tút ngoài luôn. Dưới phân giun trên cây này phát triển, lá xanh đen, đọt đi rầm luôn. Đấy. Đấy, cây nó khỏe, đất khỏe, nó sẽ phát triển. Nên em năm ngoái đã bắt đầu để cỏ rồi, nhưng năm nay bắt đầu cỏ nó mới lan hết toàn bộ khu vườn nhé. Nó sẽ thử nghiệm tiếp năm nay nữa để coi tình hình nó như thế nào. Có phải là năm nay nhờ có một cái lượng cỏ như thế mà trái sầu riêng của mình nó không bị sượng hay không. Đấy, đó là cũng một cách để mình thí điểm mà mình thử nghiệm nhé. Tại vì trong khu vườn này đầu giờ nhiều thương lái vô rồi, nhưng mà khui ra cơm vẫn không bị sượng. Đấy, nhiều khi mình có khi nghĩ là cũng có một cái thảm cỏ vi sinh vật này, cây nó sẽ thông thoáng phát triển và nó hấp thụ được phân bón, nó đỡ bị sần sượng cơm cũng lên. Nên là đó cũng là một thử nghiệm để năm tiếp theo này mình xem tình hình như thế nào nha các chị nhé. Xem nhờ cái thảm cỏ này nó đỡ sừng cơm không nhé. Đấy, cảm ơn tất cả các anh chị đã đồng hành trong suốt thời gian qua và ủng hộ video nhé, ủng hộ kênh. Thì có những gì góp ý thì rất mong các anh chị bình luận và chia sẻ kinh nghiệm tất cả các anh chị nhé, cùng nhau học tập làm vườn để phát triển cây sầu riêng nhé. Xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo.
Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain awian TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vue ve han fuk than kong.